Lâm Canh Tân lựa chọn hợp tác với Triệu Lệ Dĩnh hay Địch Lệ Nhiệt Ba. Một số nguồn tin cho biết, Lâm Canh Tân có khả năng nên duyên cùng Địch Lệ Nhiệt Ba trong một dự án mới hoặc tái ngộ Triệu Lệ Dĩnh trên màn ảnh nhỏ. Trong số những nam diễn viên thực lực của giới giải trí Hoa ngữ, không thể vắng mặt cái tên Lâm Canh Tân. Mùa hè năm nay, nam diễn viên sinh năm 1988 tiếp tục trở thành tâm điểm trên mạng xã hội khi góp mặt trong tác phẩm truyền hình Sở Kiều Chuyện. Tại lễ trao giải Tinh Quang do Tenon tổ chức gần đây, anh cũng giành giải nam diễn viên được yêu thích nhất nhờ nhận lượt bình chọn cao ngất ngưỡng từ cư dân mạng xứ Trung. Rất nhiều người tỏ ra tò mò cũng như chờ đợi dự án điện ảnh tiếp của Lâm Canh Tân trong năm tới. Vừa qua, một số nguồn tin trên mạng cho biết Lâm Canh Tân có khả năng sẽ nên duyên cùng Địch Lệ Nhiệt Ba trong dự án chuyển thể Nữ Quân Kỳ. Trùng hợp một điều, Lâm Canh Tân và Địch Lệ Nhiệt Ba vừa nhận GIT hưởng ở cùng hạng mục diễn viên được yêu thích nhất tại lễ trao giải Tinh Quang. Cả hai còn được sắp xếp lên sân khấu cùng một lúc. Thế nên, nhiều khán giả đoán già đoán non rằng đây là bước đệm để hai người chuẩn bị công khai việc hợp tác cùng nhau trong thời gian tới. Nguồn tin còn bật mí thêm, ban đầu, nhà sản xuất dự án Nữ Quân Kỳ dự kiến mời Triệu Vi đảm nhận vai nữ chính Lưu Nga. Thế nhưng cuối cùng, họ lại quyết định cân nhắc một ứng viên trẻ hơn do tuổi của Triệu Vi chênh lệch quá nhiều với Lâm Canh Tân, không tạo được hiệu ứng cặp đôi trên màn ảnh. Hiện tại, Địch Lệ Nhiệt Ba đang là một trong những nữ diễn viên thuộc thế hệ 9X khá nổi tiếng. Vậy nên, không bất ngờ khi phía đơn vị sản xuất quyết định mời cô tham gia thay Triệu Vi. Ngoài ra, một blogger khác lại tiết lộ phía công ty sản xuất dự án Sở Kiều Chuyện 2 vẫn muốn Lâm Canh Tân cùng Triệu Lệ Dĩnh tái hợp trên màn ảnh nhỏ. Tin đồn liên quan đến dàn diễn viên góp mặt trong tác phẩm này rất nhiều. Thế nhưng, khán giả cùng người hâm mộ vẫn hy vọng hai người tiếp tục trở lại đóng Sở Kiều Chuyện 2. Mặc dù vậy, với lịch trình dày đặc trong năm tới, khả năng Lâm Canh Tân Triệu Lệ Dĩnh nhận lời tham gia tác phẩm này không cao. Dự án Nữ Quân Kỳ được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của tác giả Mễ Lan Lady. Tác phẩm dự kiến gồm 50 tập, do nữ đạo diễn nổi tiếng Lý Thiếu Hồng thực hiện. Về dự án Sở Kiều Chuyện 2, hiện phía nhà sản xuất vẫn chưa lên tiếng về tin đồn này. Triệu Lệ Dĩnh khoe vòng eo con kiến trong buổi khai máy Giữ Phượng Hành. Dự án phim mới của Tenon Giữ Phượng Hành đã chính thức tổ chức buổi lễ khai máy. Một số hình ảnh trong buổi khai máy cũng được các blogger nhanh chóng tiết lộ. Trong đó, Triệu Lệ Dĩnh khiến người hâm mộ xao xuyến với vòng eo con kiến, mơ ước, cùng biểu cảm, hốt hoảng, cực đáng yêu khi phát hiện ra loạt paparazzi vì muốn chụp hình mình mà không ngại treo hẳn lên cây cao lấy góc. Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân tay bắt mặt mừng, hớn hở, chụp chung khung ảnh khi gặp lại nhau sau 4 năm trong dự án phim mới. Giữ Phượng Hành được chuyển thể từ bộ tiểu thuyết Bổn Vương ở đây của tác giả Cửu Lộ Phi Hương, đạo diễn Đặng Khoa, giám chế Triệu Lệ Dĩnh. Phim với sự tham gia diễn xuất của dàn diễn viên hùng hậu, Triệu Lệ Dĩnh, Lâm Canh Tân, Tân Vân Lai, Tằng Lê, Lạt Mục Dương Tử, Tuyên Lộ. Lâm Canh Tân luôn xấu hổ khi phải đóng cảnh thân mật với bạn diễn nữ. Lâm Canh Tân là nam diễn viên có nhiều tin đồn tình cảm, thậm chí bị gọi là playboy, thay người yêu như thay áo. Tuy nhiên, khi đóng phim, Lâm Canh Tân lại tỏ ra rất ngượng ngùng khi phải thể hiện những màn thân mật, tình tứ với các bạn diễn nữ, nhất là cảnh hôn. Trong cảnh hôn gần nhất của Sở Kiều Chuyện, Nguyệt Công Tử, Lâm Canh Tân chủ động ôm Triệu Lệ Dĩnh và đặt lên môi nàng một nụ hôn. Khán giả ngay lập tức để ý thấy biểu cảm của nam diễn viên trông khá cứng, thiếu tự nhiên, tay đỏ bừng vì xấu hổ. Trong cảnh quay gần, Lâm Canh Tân khiến khán giả buồn cười vì biểu cảm hơi gượng, mắt và môi nhắm chặt, vành tay anh chàng đỏ bừng, khác hẳn vẻ bình tĩnh của Triệu Lệ Dĩnh. Trước đó, Triệu Lệ Dĩnh từng tiết lộ, Lâm Canh Tân rất dễ xấu hổ.
Khi xem lại cảnh hôn giữa Sở Kiều và Vũ Văn Nguyệt, nữ diễn viên thấy chưa hài lòng nên muốn thực hiện lại lần nữa. Tuy nhiên khi quay đầu thì không thấy bóng dáng Lâm Canh Tân đâu. Nhân viên đoàn phim cho hay anh chàng đã ôm mặt chạy về phòng nghỉ, mặt đỏ tưng bừng. Cảnh nụ hôn đầu trên giường của cặp đôi Tinh Nguyệt, tai Lâm Canh Tân đỏ đến không thể đỏ hơn. Trong hậu trường, khi diễn tập cùng Triệu Lệ Dĩnh, Lâm Canh Tân liên tục bật cười mỗi khi đến gần cô. Không chỉ trong Sở Kiều truyện, cảnh hôn trong các bộ phim khác của Lâm Canh Tân cũng bị chê, thiếu cảm xúc. Hôn mỹ nữ xứ Hàn Yoon Ah trong Chiến Thần Triệu Tử Long, Lâm Canh Tân có biểu cảm được cho là khá miễn cưỡng. Nụ hôn của cả hai là kiểu đặc trưng trong phim thần tượng, hai diễn viên chỉ chạm môi nhẹ nhàng và giữ nguyên tư thế. Được Giang Nhất Yến chủ động ôm hôn trong Kiếm của Tam thiếu gia, Lâm Canh Tân cả người cứng đờ, cô mím chặt môi. Nụ hôn trong For a Few Bullets cũng do đàn chị Trương Tĩnh Sơ chủ động, Lâm Canh Tân thiếu tự nhiên đến mức khiến khán giả bật cười. Không chỉ gượng gạo khi đóng cảnh hôn, Lâm Canh Tân khi đối mặt với C, ảnh G, Yường C, Hiếu cũng xấu hổ, bối rối không kém, dù chưa hề phải làm gì quá mức táo bạo. Vành tai của Nguyệt công tử liên tục phát sốt mỗi khi có cảnh đụng chạm với bạn diễn nữ. Khi đạo diễn hướng dẫn diễn cảnh trên giường, Lâm Canh Tân cũng xấu hổ không thôi. Đạo diễn đích thân thị phạm khiến anh chàng sợ đến mức nằm im không dám động đậy. Diễn tập cảnh cài châm lên tóc Sở Kiều, Nguyệt công tử tay run lẩy bẩy. Với anh chàng, những cảnh tình cảm có khi còn đáng sợ hơn cảnh đánh đấm.